Ok, ở bài tiếp theo thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu về một số hàm của toán học nhá. Sẽ tạo ra những cái con lắc lò xo như này nhá, để chúng ta làm về những cái video về toán học, về những giải thích về toán học và vật lý nhá. Ok, tiếp theo là chúng ta sẽ tạo một cái com đi. Mình sẽ tạo một cái com mới đi. Trong cái com này bắt đầu mình sẽ tạo ra một cái soi. Ok, mình cứ tạo ra cái soi đi. Rồi mình S này thì mình sẽ sửa cái soi đi. Mình chỉ còn cho có 48 thôi nha. Ok, để mình sẽ có được một cái dao động như cái hình tròn đó. Ok chưa? Ok, cái cốt của cái thằng này đi thì ta cho sửa nó như sau nha. Thì mình ví dụ mình cho 0540 đi. Mình sẽ tạo ra hai cái value đấy nhá. Đó, để cho nó ít nhất, thứ nhất là nó không bị lỗi. Đó, nó sẽ được tạo ra một cái hình tượng như này. Đây mình sẽ sửa thành 960 đi. Mình sẽ tạo ra một cái value nó sẽ như này nhá. Thì ở đây thì mình có thể tạo ra là value đi. Đó, không thì các bạn có thể là tạo ra hai giá trị là value, tức là giá trị của cái thực tế này. Được chưa? Đó. Khi đấy thì các bạn có thể thấy là cái vị trí này. Ok, tạm thời chúng ta có cho nó hai cái chỉ số này nhá. Ok, tiếp theo nữa là ta sẽ bôi đen cái chỉ số này đi. Được chưa? Ta sẽ vào cái JavaScript và ta chọn Maxine Value nha. Đó, khi mà mình chọn Maxine Value nó vẫn lỗi thì ở đây thì mình sẽ sửa Maxine này, mình cho nó thành tham đi. Ok. Đó, mình sẽ cho nó thành tham đi. Nha. Mình sẽ tạm thời mình cứ cho nó thành tham đó nha. Maxine tham vào giá trị value nha. Ok. Ở đây thì nếu chúng ta muốn nó sửa đi thì chúng ta sẽ phải cho như này nha. Value 0. Đó. Chúng ta sẽ phải có một cái ứng dụng như này. Cộng với tham nhân với 5 nha. Đây lại nhân với 100 tiếp. Phẩy 540. Thì lúc này đây. Ok, chúng ta cứ tạm thời sửa đó nhá. Sửa cái value này đi. Ok. Ok, cái lỗi của mình ở đây rồi. Nó bảo là cái hình chữ nhật này này. Chúng ta là không được làm bằng ấy nhá. Chúng ta là không được cái value này. Và chúng ta phải làm bằng cái hình đó. Chúng ta phải làm bằng cái hình chữ nhật nhá. Cái hình móc vuông này, không được để cái value nó ở cái chế độ ấy nhá. Đó, khi đấy chúng ta sẽ có được cái chuyển động về cái hình tham sin đấy như này nhá. Ok. Thì tiếp theo nữa thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách mà ví dụ như thêm cái text này đi. Đó, text nó sẽ chạy theo cái dòng thời gian này, thì mọi người sẽ làm như sau nhá. Đầu tiên chúng ta có tạo ra một cái text đã đi. Ok chưa? Ta có tạo ra một cái text đã, ta tạo ra một cái empty text đã nhá. Ok. Ok, rất là đơn giản thôi. Ở này chúng ta sẽ cho nó chuột phải và chọn cây và chúng ta chọn là tham nha. Đó, thì khi đấy là chúng ta sẽ có được cái khung thời gian nó sẽ chạy như này nha. Còn cái chỉ số khi cái text này chúng ta chạy ấy, là cái số thời gian chúng ta đang chạy trong cái video này nha. Ok, nó đơn giản là như vậy thôi nha. Nó không có gì quá phức tạp cả.